bạn. Trong video trước, chúng tôi đã đề cập đến sai lầm của CEI ở vùng vịnh. Trong video hôm nay, cũng nói đến một sai lầm nữa của CEI. Cụ thể đó là, tháng 5 năm 1973, tại trụ sở Langley của CEI, tổ giám sát của trung tâm đã phát hiện một hiện tượng bất thường tại khu vực Trung Đông thông qua những bức ảnh chụp từ vệ tinh gián điệp có được. Có thể nhìn thấy rõ, tại Trung Đông, Ai Cập và Syria đang tập hợp một lực lượng quân đội lớn, liên tục được điều động đến hướng biên giới của Israel. Trong đó, họ còn phát hiện một loại vũ khí tác chiến mới. Theo các chuyên gia của Mỹ, phân tích thì Ai Cập và Syria vừa bỏ ra một số tiền lớn để mua loại vũ khí tác chiến mới này, và quốc gia bán loại vũ khí đó cho họ, không ai khác, đó là Liên Xô. Tổ chức duy nhất có thể chia sẻ những tin cơ mật từ vệ tinh tình báo của CEI là cơ quan tình báo Mossad của Israel. Sau khi các chuyên gia tình báo của Mossad phân tích các thông tin do CEI cung cấp, họ cho rằng cả Ai Cập và Syria vẫn chưa thể phát động một cuộc tấn công thực sự đối với Israel. Họ cho rằng Ai Cập và Syria điều động quân đội chẳng qua cũng chỉ là chiến thuật tâm lý, mục đích là kích thích tinh thần thống nhất của nhân dân hai nước và xoa dịu mâu thuẫn nội bộ. Trung Đông từng xảy ra 3 cuộc chiến tranh nhằm vào Israel. Trong cả 3 lần đó, Ai Cập và Syria về cơ bản vẫn không thể nào giành thắng lợi. Cuộc chiến năm 1967, họ không chỉ tổn thất lớn về quân sự mà còn mất đi một phần lãnh thổ của mình. Phía Israel, do có được sự bảo đảm của cao nguyên Golan, nên tỏ rõ sự lớn mạnh, quân đội Ai Cập sau thất bại nặng nề, nhất định sẽ không dám phát động một cuộc tấn công mà không có hy vọng thắng lợi. Nếu tấn công để tự sát, thì bất cứ một nhà chiến lược quân sự nào cũng không bao giờ làm. CEI lần này rất tự tin về nhận định của mình. Thậm chí, họ còn cẩn thận, cho rằng trong tình hình như vậy, nếu xảy ra chiến tranh thì chỉ có thể xảy ra vào mùa hè mà thôi. Vì vậy, lãnh đạo cao cấp của CEI, thậm chí là Tổng thống Mỹ, đều không coi trọng những tin tình báo này. Điều đó đã thực sự giúp Ai Cập tranh thủ được thời gian để điều động quân đội, chuẩn bị cho một cuộc chiến mà cả Mỹ và Israel không thể ngờ tới. Quả thật như thế, ngày 6 tháng 10 năm 1973, Israel đột nhiên gửi một bức điện khẩn cấp cho CEI. Nội dung của điện khẩn nói rằng, họ vừa nhận được tin tình báo chuẩn xác 100% cho rằng Ai Cập và Syria sẽ cùng phát động một cuộc chiến tranh nhằm vào Israel chỉ sau vài giờ đồng hồ nữa thôi, và yêu cầu phía Mỹ hỗ trợ họ trong tình huống cấp bách này. Lúc ấy, Nhà Trắng lập tức mở một cuộc họp khẩn cấp. Tổng thống Mỹ đã yêu cầu CEI đánh giá khả năng xảy ra chiến tranh tại Israel. CEI nhanh chóng tổ chức cuộc họp. Điều đáng nói là, những nhân viên của CEI tham dự buổi họp, họ đều không tin vào tin tình báo của Mossad gửi đến, với lý do là họ không thể tìm ra căn cứ chính xác. Lần này, CEI đã phạm một sai lầm lớn. Buổi chiều ngày hôm đó, Tổng thống Ai Cập đã hạ lệnh phát động một cuộc tấn công quy mô lớn vào kênh đào Suez. Lý do, đó là ngày lễ chuộc tội linh thiêng nhất của Israel, theo phong tục của người Do Thái. Trong ngày này, bất kỳ hoạt động nào cũng phải tạm dừng. Chính vì thế, Israel đã không trở tay kịp. Những xe tăng, máy bay của Israel đã trở thành những chiếc bia ngắm bắn cho quân đội Ai Cập. Israel tự hào với câu nói bất khả chiến bại, nay đã không đánh mà tan. Đây chính là cuộc chiến ngày lễ chuộc tội trong lịch sử. Sau ngày lễ chuộc tội, Israel như bừng tỉnh trở lại, bởi những thất bại nặng nề, họ lợi dụng những chiếc xe tăng tiên tiến nhất vừa được nhận từ Mỹ để thực hiện một cuộc chiến xe tăng lớn chưa từng có với đội quân xe tăng của Ai Cập tại bán đảo Sinai. Cả hai bên đã điều động hàng trăm chiếc xe tăng cho trận chiến này. Israel cuối cùng cũng thay đổi được cục diện, hơn nữa còn giành được thắng lợi. Nhưng cuộc chiến lần này đã khiến Israel không còn dám coi nhẹ sức mạnh chiến đấu của người Ai Cập nữa. Cuộc chiến chấm dứt và đã dạy cho các chuyên gia tình báo của CEI và Mossad một bài học sâu sắc. Bài học đó chính là sự sai lầm về tình báo của Mỹ và Israel đã đánh giá quá thấp quyết tâm bảo vệ sự tôn nghiêm dân tộc của người Ai Cập. Quả thật, nếu tiếp tục khai chiến với Israel, Ai Cập rất khó thắng lợi. Tuy nhiên, đối với người Ai Cập, cuộc chiến lần này thật sự cần thiết. Cuộc chiến đã buộc Israel phải ngồi vào bàn đàm phán bình đẳng với người Ai Cập. Cuộc chiến đã tạo ra một cuộc khủng hoảng sâu sắc ở Trung Đông và sự phản đối mạnh mẽ từ cộng đồng quốc tế. Phải thực sự khâm phục lòng tự tôn dân tộc của Tổng thống Ai Cập, El Sadat. Dù biết là không chiến thắng, nhưng vì bảo vệ tôn nghiêm dân tộc thì chiến đấu đến cùng. Quyết định táo bạo này đã khiến Israel thay đổi cách nhìn của họ đối với người Ai Cập và thể hiện sự bình đẳng hơn với họ. Thật sự, cả Mỹ và Israel đều không thể ngờ tới Ai Cập phát động cuộc chiến mà biết trước là không thể giành thắng lợi. Đây cũng chính là một bài học xứng đáng cho Mỹ và Israel vì đã xem thường Ai Cập.
Qua sự việc ấy, có thể rút ra được cho mình một bài học trong cuộc sống. Đó là, không nên xem thường bất cứ ai. Cũng không nên bi quan về bản thân mình. Vì mình giỏi sẽ có người giỏi hơn, mình dở sẽ có người dở hơn. Cuộc sống là như thế đấy. Còn bạn nghĩ sao về vấn đề này? Nếu thấy video hay, hãy để lại một like và comment dưới video nhé. Video đến đây là hết, cảm ơn bạn đã xem nó.